sẽ gặp báo ứng. Dù tôi có đi, sau này Soja biết, chuyện cũng sẽ tới làm ầm lên. Xem anh xử lý thế nào. Abu nói dù Soja có tới hắn, cũng không sợ. Vợ cả nghe vậy cũng không thèm nói nữa. Quay người dẫn các con chuẩn bị rời đi. Abu lại xông tới giành con, không cho cô mang các con đi. Vợ cả nói không được, 2 đứa con cô đều phải mang đi. Abu bảo cô nghĩ cho con cái. Rời khỏi đây chỉ có thể đi lang thang, trẻ con theo cô chỉ có chịu khổ. Hắn lại ôm con gái cả, con bé liền chạy né ra. Hắn lại ôm con gái nhỏ. Si không cho Abu giữ đứa bé lại. Abu nói mình thích trẻ con. Si nói với hắn, chúng ta ở bên nhau sẽ có con riêng. Tôi không thích bọn trẻ này, bảo chúng đi hết. Abu vẫn không nỡ rời con. Hắn lại giằng co với vợ cả. Vợ cả ôm chặt con gái nhỏ không buông. Mãi tới khi họ ra tới cửa, Abu lại chặn không cho cô đi. Vợ cả khóc cầu xin Abu buông tha. Cô không bao giờ để lại các con. Abu nói ít nhất để lại cho tôi một đứa. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng trời quá nóng, vườn rau sắp chết khô rồi. Bảo bà mẹ chồng kéo ống nước vào vườn để ông tưới rau. Bà mẹ chồng bảo đi gọi Soja, bà không muốn làm. Nói xong liền bỏ đi. Ông bố chồng đành gọi Soja ra đưa ống nước. Soja cầm chổi đi ra, nói mình cũng không có thời gian. Chẳng phải ông bảo tôi dọn nhà sao? Tôi còn chưa dọn xong. Bảo đi tìm bà mẹ chồng. Nói xong lại tiếp tục quét nhà. Một lúc sau bà mẹ chồng quay lại, bảo Soja đừng quét nữa, đi ra giúp ông bố chồng. Soja đưa chổi cho bà bảo bà quét. Bà mẹ chồng nói mình không quét. Soja nói 2 việc thì ít nhất là 1. Bà mẹ chồng bảo việc này là của mày, tao không làm, tao chỉ giám sát thôi. Nói xong liền đuổi Soja ra ngoài. Soja ra sân thu dọn ống nước, rồi cầm đưa cho ông bố chồng. Ông bố chồng cầm ống nước bắt đầu tưới rau. Ông không cho Soja tưới, vì lần trước Soja đã tưới chết cả vườn rau. Ông bố chồng sợ lặp lại chuyện đó, nên tự mình tưới. Soja còn khôn hơn vợ cả, mụ tưới chết rau trong vườn. Dù bị ông bố chồng đánh một trận, nhưng từ đó, ông bố chồng không gọi mụ tưới rau nữa. Đối với Soja vậy là lời rồi. Ông bố chồng đội nắng tưới rau, trong lòng rất khó chịu. Lại gọi Soja ra phụ ông, bảo mụ nhổ cỏ trong vườn. Soja để sau này khỏi nhổ cỏ, lại nhổ luôn mấy cây rau trồng. Ông bố chồng hỏi sao lại nhổ rau. Mụ nói rau là cỏ dại. Ông bố chồng tức quá lại đuổi mụ đi. Soja dựa vào sự khôn lỏi của mình, lại trốn được một việc. Mụ ra sân thu dọn quần áo. Bà mẹ chồng lại gọi mụ dọn củi. Để thế này quá bừa bộn. Soja nói mình không có thời gian. Mụ còn phải chăm song sinh. Bà mẹ chồng nói sẽ trông song sinh giúp, bảo Soja đi dọn củi. Nói xong bà mẹ chồng đi trông song sinh, còn dặn Soja nhất định phải dọn cho xong. Soja nói mình biết rồi. Soja ra ngoài cầm chổi tiếp tục quét. Một lúc sau bà mẹ chồng quay lại, hỏi một Soja sao chưa đi dọn củi. Soja nói mình không có thời gian, nếu bắt tôi dọn củi thì bà đi dọn nhà đi. Bà mẹ chồng liền đánh mụ, nói Soja quá lười. Bà mẹ chồng vén chăn lên, thấy song sinh đang cười với họ, liền nói bọn trẻ đâu có quấy, hoàn toàn không cần trông, bảo Soja mau ra ngoài dọn đi. Soja vẫn không muốn đi. Soja nói sao bà cũng ra đây, chẳng phải bà hứa trông con sao. Bà mẹ chồng nói song sinh không cần trông, bà định đứng giám sát Soja. Soja nói bà không trông con thì tôi cũng không dọn củi, có thời gian dọn củi thà tôi đi nấu cơm. Nói xong liền bắt đầu dọn đồ nấu ăn. Bà mẹ chồng tức quá ngồi phịch xuống đất, nói không ngờ Soja lười đến vậy. Biết thế, lúc trước nên giữ vợ cả ở lại. Soja không thèm để ý, lấy một ít gạo từ trong bao ra, bảo bà mẹ chồng nhặt sạn giúp. Mụ nói muốn ăn cơm thì phải giúp, không giúp thì không có cơm ăn. Bà mẹ chồng nói mình không giúp, tao không tin mày dám không cho tao ăn. Soja nói tôi đi trông con đây, bà nhặt xong gạo thì gọi tôi. Bà mẹ chồng nói bà nhất định không làm, giờ bà mệt rồi muốn nghỉ. Nói xong lại ngồi xuống. Soja đi tới trước mặt bà, hỏi bà trông con hay nhặt gạo. Bà mẹ chồng vẫn nói không làm gì hết, chỉ ngồi đợi ăn cơm. Soja liền động tay đánh bà, nói bà chỉ biết ăn không làm, đã không làm gì thì cũng đừng mơ ăn cơm, cứ nhịn đói đi. Bà mẹ chồng tức không chịu nổi, liền đi tìm ông bố chồng mách tội. Bà chạy ra ngoài gọi ông bố chồng. Vừa lúc ông bố chồng tưới xong vườn quay về, bà mẹ chồng nói với ông, Soja không chỉ đánh bà còn không nấu cơm. Ông bố chồng vốn đã ghét Soja, lúc nãy bảo Soja nhổ cỏ, mụ lại nhổ sạch cả rau, lại thêm bà mẹ chồng châm dầu vào lửa. Ông bố chồng càng tức hơn, ông vào nhà chất vấn Soja, hỏi sao không nấu cơm. Ông bố chồng khen song sinh xinh xắn, giống Abu hồi nhỏ, rất đẹp. Ông hỏi Soja, sao Abu lâu rồi không về, có phải tìm được việc rồi không? Soja nói mình không biết. Ông bố chồng nói Abu không về cũng tốt, tránh ở nhà ăn bám. Ông bảo Soja mình muốn ăn bánh dẹt, bảo Soja đi nhào bột. Soja đứng dậy đi nhào bột.
Lúc này bà mẹ chồng đi vào, hỏi Xô Ra hôm nay ăn gì. Ông bố chồng nói hôm nay ăn bánh dẹt, bảo bà mẹ chồng đi giúp Xô Ra. Chưa kịp giúp, hai người đã cãi nhau. Ông bố chồng bắt họ tách ra, bảo bà mẹ chồng ra ngoài lấy củi. Hôm nay nấu ăn ngoài sân. Xô Ra lấy bột chuẩn bị nhào. Ông bố chồng lại bảo chờ đã, bảo ra ngoài tìm chỗ mát trải thảm. Ông muốn ra ngoài cho mát, trong nhà quá nóng. Xô Ra đành phải dừng lại, ra ngoài dọn dưới giàn nho, rồi trải thảm xuống. Một lúc sau ông bố chồng ra ngoài, thấy thảm đã trải xong, lại bảo Xô Ra đi lấy gối tựa. Ông bố chồng quá lười, chuyện gì cũng không làm, chỉ biết sai người khác. Xô Ra mang gối ra, ông lại bảo Xô Ra bế song sinh ra ngoài, rồi ngồi dưới đất đùa với bọn trẻ, đợi mọi việc xong xuôi mới cho Xô Ra đi nấu ăn. Ông lại sợ Xô Ra lười biếng, nên bắt Xô Ra mang đồ ra nhào bột trước mặt ông. Cả nhà này đúng là kỳ lạ, ai cũng có tính toán riêng, ai cũng đề phòng lẫn nhau. Xô Ra từ chỗ không biết nấu ăn, đã bị ông bố chồng dạy dỗ gần xong. Nhưng lần này là lần đầu làm bánh dẹt. Xô Ra để sau này không phải làm nữa, bắt đầu dở mánh khóe. Mụ nói với ông bố chồng, con chưa từng nhào bột làm bánh dẹt nên không biết nhào. Ông bố chồng nói mình có thể dạy, đồng thời cảnh cáo Xô Ra nếu dám giở trò thì sẽ đánh mụ. Để tránh Xô Ra giở trò, ông gọi bà mẹ chồng tới truyền kinh nghiệm. Bà mẹ chồng đứng bên nói Xô Ra bắt đầu nhào. Nhào không đúng là có chuyện. Bà mẹ chồng nói bột Xô Ra nhào quá mịn, hoàn toàn không làm theo cách bà nói. Xô Ra nói mình vốn không biết làm, ông giỏi thì ông làm đi. Nói xong đứng dậy định đi, ông bố chồng bảo đứng lại, tiếp tục nhào. Xô Ra nói mình không học nữa, nói xong đi rửa tay. Ông nói Xô Ra không nhào bột cũng được, nhưng cũng không được ngồi không. Ông bảo Xô Ra đi dọn củi, còn bà mẹ chồng tiếp tục nhào bột. Xô Ra né được việc nhào bột, nhưng không né được chẻ củi. Lần này không thể nói là không biết làm, đành ngoan ngoãn đi làm. Xô Ra dọn xong củi, cho vào bếp rồi nhóm lửa. Sau đó lại bị ông bố chồng sai khiến dọn mùn gỗ dưới đất, rồi mang dụng cụ làm bánh dẹt ra bày sẵn. Làm xong mấy việc này, ông bố chồng lại bảo mụ đi rửa tay, rồi tiếp tục làm bánh dẹt. Xô Ra vẫn nói mình không biết làm. Ông bố chồng nói bà mẹ chồng đã nhào bột xong, nếu không làm bánh dẹt thì sẽ đánh mụ. Xô Ra sợ bị đánh, nên bắt đầu học làm bánh dẹt. Bà mẹ chồng lại đứng bên chỉ đạo, truyền cho mụ kinh nghiệm làm bánh, rồi rời đi. Xô Ra quả nhiên không làm mọi người thất vọng. Lần này mụ làm bánh dẹt bị cháy, không biết còn ăn được không. Ông bố chồng tới, hỏi mụ có phải cố ý làm cháy không. Mụ lại dựa vào mưu mẹo của mình, làm ông bố chồng nổi giận. Xô Ra thật không đơn giản. Ông từng bảo mụ tưới vườn rau, mụ làm rau khô chết hết. Ông không dám cho mụ tưới nữa. Cờ mụ làm bánh dẹt bị cháy, ông càng không cho mụ làm bánh dẹt nữa. Những việc Xô Ra làm, tuy lần nào cũng bị dạy dỗ, nhưng mụ đã thành công. Thành công không phải làm mấy việc nhà đó. Giờ việc làm bánh dẹt giao cho bà mẹ chồng, Xô Ra lại được nghỉ ngơi. Xô Ra sống ngày càng khó khăn hơn. Ông bố chồng đang bàn với mụ, bắt mụ ra ngoài làm việc lặt vặt kiếm tiền. Xô Ra nói mình phải chăm sóc song sinh, còn phải dọn dẹp nhà cửa, hoàn toàn không có thời gian đi làm. Ông bố chồng nói mình đã tính rồi, bảo Xô Ra làm xong việc nhà, rồi mới ra ngoài làm việc, vừa kiếm tiền và vẫn lo được việc nhà, quả là vẹn cả đôi đường. Xô Ra nói mình cần có thời gian nghỉ ngơi. Chẳng mấy chốc Xô Ra đã nấu xong, ông bố chồng bảo mụ bưng qua cho ông ngay. Ông và bà mẹ chồng ngồi chờ dưới đất, chờ Xô Ra dọn xong tất cả. Hai người không ai giúp một tay. Khi ăn cơm, ông bố chồng bắt Xô Ra bế con. Nở xong cơm, ông lại bảo Xô Ra giao con cho bà mẹ chồng, bờ ông mụ mau dọn bát đũa, dọn xong thì ra ngoài làm việc. Xô Ra bị đối xử thế này cũng là tự chuốc lấy, nhưng nói đi cũng phải nói lại, ông bố chồng đúng là quá đáng. Giờ Xô Ra không chỉ là bảo mẫu miễn phí, mà còn phải ra ngoài kiếm tiền nuôi họ. Tốc độ của Xô Ra hơi chậm một chút, ông bố chồng liền thúc giục liên tục, bảo mụ gom bát đũa trước, tạm thời không cần rửa, đợi kiếm được tiền về rồi dọn sau. Xô Ra hỏi ông bố chồng, ông không thể để bà mẹ chồng rửa bát sao? Ông bố chồng nói bà mẹ chồng trông song sinh không rảnh. Xô Ra nói, ông rõ ràng là đang nhằm vào mụ, đợi bọn trẻ ngủ rồi rửa cũng được. Bà mẹ chồng nói, đợi song sinh ngủ, rồi bà mẹ chồng cũng muốn nghỉ. Xô Ra nói nếu vậy, mụ sẽ rửa xong bát đũa rồi mới ra ngoài. Ông bố chồng đồng ý, thúc mụ mau rửa. Lúc này song sinh trong nhà bắt đầu quấy khóc, xem ra chắc là đói rồi. Rửa xong bát đũa, ông bố chồng tiếp tục thúc giục, bảo mụ mau cất đồ cho gọn. Dọn xong thì ra ngoài tìm việc. Xô Ra vào bếp tiếp tục trần trừ. Ông bố chồng quát mụ rốt cuộc còn xong chưa? Bao giờ mới chịu ra ngoài làm việc? Đừng mong tôi sẽ thương hại mụ. Tôi vẫn nói câu đó, dù có tới tối, mụ cũng phải ra ngoài làm thuê kiếm tiền.
Ông bố chồng thấy Soja phớt lờ mình, liền định cầm bát đũa ném về phía mụ. Soja thấy vậy vội lên tiếng, nói mình đã hiểu, đợi làm xong sẽ đi ngay. Ông bố chồng lại cảnh cáo mụ, sau này mỗi khi tôi nói chuyện, nếu mụ còn dám không trả lời, tôi sẽ cho mụ biết tay. Soja nói mình biết rồi. Soja dọn xong bát đũa, quay người đi vào trong nhà. Phát hiện Soja lại đang pha sữa cho song sinh. Ông bố chồng lại đánh mụ. Ông bố chồng nói, tôi xem mụ còn lề mề tới bao giờ. Soja nói song sinh đói cần ăn. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng không thể cho ăn sao. Ông bảo Soja pha xong sữa thì ra ngoài ngay, đừng lề mề trong nhà nữa, nếu không ông sẽ tiếp tục dạy dỗ mụ. Soja nói, mụ không muốn ra ngoài làm việc, muốn ở nhà nghỉ ngơi. Soja bị ông bố chồng đuổi ra ngoài. Ông nói không tìm được việc thì đừng quay về. Soja nói mình không biết đi đâu tìm việc, bảo ông bố chồng chỉ giúp. Ông bố chồng bảo đi làm việc nhà cho người ta, hoặc ra công trường làm việc. Soja nói mình không đi công trường, thà ở nhà làm việc nhà còn hơn. Ông bố chồng cầm dép đánh mụ. Soja lúc này mới chịu đi. Soja tới một công trường, mụ hỏi chủ nhà có thuê người không. Chủ nhà nói đang xây nhà, nếu Soja có sức thì có thể làm, rồi dẫn mụ tới chỗ thi công. Ông nói với Soja, một là trộn xi măng xây nhà, hai là vác gạch rỗng, cho mụ chọn một việc. Soja nói mình không có sức, làm không nổi, nhưng mụ biết làm việc nhà. Chủ nhà thấy thương, nên cho mụ vào dọn đồ trong nhà. Soja vào trong nhà, bắt đầu dọn đồ dưới đất, gom lại một chỗ, rồi để gọn vào góc, sau đó quét nhà. Một lúc sau chủ nhà quay lại, Soja hỏi còn việc gì cần làm không. Mụ nói mình đang làm đúng yêu cầu. Hỏi chủ nhà còn dặn gì nữa không. Chủ nhà nói, chỉ cần quét sạch nền là được, xong thì gọi tôi sẽ trả tiền công, việc khác không cần làm. Chủ nhà nói xong liền đi, còn dặn trong xô có nước, khát thì cứ uống. Chủ nhà cũng khá tốt. Soja quét được một lúc thì đi uống nước, uống xong lại tiếp tục quét, sau đó mang bộ ấm trà đi rửa. Rửa xong, Soja ra ngoài tìm thấy vòi nước, mụ tự ý xịt nước rửa nền. Soja tưởng mình rất siêng, nhưng thực ra đã làm sai. Nền nhà vừa mới lát xong, xi măng bên dưới chưa khô. Soja lại dùng nước xịt, làm trong nhà ngập nước. Mụ xịt xong nền, liền gọi chủ nhà tới trả tiền. Chủ nhà thấy nhà đầy nước thì rất giận, nói nền nhà bị Soja làm hỏng, bây giờ ướt hết, không biết bao giờ mới khô. Ông không trả tiền, còn mắng Soja một trận, rồi đuổi mụ đi. Soja ra ngoài, còn trách ngược chủ nhà, mình làm bao nhiêu việc. Soja không kiếm được tiền, lủi thủi quay về. Ông bố chồng thấy mụ về liền chia tay đòi tiền. Soja nói mình không có tiền. Ông bố chồng hỏi không kiếm được tiền sao lại về, chẳng lẽ không tìm được việc. Soja nói mình đã ra công trường làm thuê, nhưng chủ nhà không trả tiền. Ông bố chồng hỏi, chủ không trả sao còn về, sao không đợi lấy tiền rồi hẵng về, bây giờ quay lại đòi đi. Soja nói chủ sẽ không trả, vì mụ làm hỏng việc, mụ làm trong nhà toàn nước, bảo Soja sau này cho bú nhiều hơn. Người quay phim đến thăm vợ cả, còn cố ý mang vật tư cho cô. Abu lập tức nói, người quay phim sau này không được đến nữa, càng không được giúp vợ cả. Hắn còn nói vợ cả không có tiền, nếu không nhờ người quay phim giúp đỡ, cô đã chết đói từ lâu. Vợ cả không cho hắn vu khống mình. Trước đây cô cũng từng có việc làm. Abu nói trước kia vợ cả đều sống nhờ hắn nuôi, nếu không có hắn ra ngoài làm việc, làm sao vợ cả có cơm ăn. Vợ cả định qua đun nước uống, Abu lại chạy tới cản. Hắn nói tiền ga cô trả nổi không, cô mau rời khỏi đây đi, chúng tôi sẽ không cho cô ăn cơm của chúng tôi. Vợ cả nói mình không đi. Cô quay sang đuổi Si đi, bảo Si đi tìm chủ nhà, chỉ cần chủ nhà chứng minh cô ta là con gái thì cô sẽ lập tức rời đi. Si nói bố mình không có ở nhà, cô cũng không có tư cách gặp bố tôi. Nói xong liền bỏ đi. Cô ta còn cầm theo đồ người quay phim mang tới. Vợ cả đuổi theo ra ngoài. Si ném đồ xuống đất, bảo vợ cả cầm mấy thứ này cút đi, sau này không muốn gặp cô nữa. Con gái cả chạy tới tát Si, nhặt đồ dưới đất đưa cho vợ cả. Vợ cả cầm đồ quay lại bếp, rửa sạch những thứ đó, rồi ngồi dưới đất ăn cùng các con. Si đi tới cầm mấy cái, vợ cả bảo cô ta dừng tay, mấy thứ này không cho cô ta ăn. Si lại ném đồ xuống đất, nói vợ cả chỉ xứng ăn mấy thứ này, dù có cho cô ta ăn, cô ta cũng không thèm. Sau đó bảo Abu đi lấy nước cho mình uống. Abu cực kỳ nghe lời, hắn rửa sạch bộ ấm chén, rồi rót nước bưng cho Si, cờ nờ dỗ Si đừng giận. Sau đó lại chỉ trích vợ cả, hắn nói nếu không nhờ Si cho ở nhờ miễn phí
cô đã phải đi lang thang rồi, còn bắt vợ cả sau này phải hầu hạ họ, nếu không sẽ đuổi cô đi. Abu còn bưng trái cây vợ cả đã rửa sạch đi, nói để dành cho Si ăn. Vợ cả nói, Si căn bản không phải con gái chủ nhà, nếu là con gái ông ta, vì sao đến giờ chủ nhà vẫn không xuất hiện? Si nói bố mình rất bận, ông ấy không ở nhà, vì ra ngoài làm ăn rồi. Cô ta còn nói vợ cả đang ghen tị, ghen vì cô ta có tiền. Vợ cả nói trước đây, tôi từng nghe chủ nhà nói, ông ấy nói mình có một cô con gái, nhưng con gái đã kết hôn từ lâu, chắc chắn không phải cô. Nếu là cô, làm sao cô có thể cưới Abu? Vợ cả vài câu đã hỏi khiến Si cứng họng, liên tục lùi về sau. Xem ra, Si thật sự không phải con gái chủ nhà. Vợ cả hỏi Abu cưới vội thế, đến cả bố mẹ cô ta anh cũng chưa gặp, cẩn thận bị lừa. Abu nói mình tin cô ta có tiền và có nhà. Vợ cả nói Abu vẫn chứng nào tật nấy, trước kia Soja cũng nói có tiền, kết quả thì sao không có gì cả, giờ có con rồi anh không vẫn phải nuôi sao? Abu nói nếu Si không có tiền, sao có thể bỏ ra 50 triệu Oman để đưa tôi về? Vợ cả bảo anh tỉnh lại đi, anh còn tìm người vay được 50 triệu, lẽ nào cô ta không làm được? Abu lại chỉ vào Si nói, cô nhìn vòng vàng trên tay cô ta đi, cô từng thấy to thế chưa? Vợ cả nói tôi chỉ nghi ngờ cô ta, nghi cô ta không phải con gái chủ nhà, nếu là con chủ nhà thì ông ta đã đến rồi. Abu nói vợ cả đang ghen tị, ghen vì anh cưới được vợ giàu, rồi nói với vợ cả, từ nay về sau, anh sẽ không còn lo tiền nữa, cũng không cần ra ngoài làm việc. Si bảo Abu đuổi vợ cả đi, không cho cô tiếp tục ở đây, còn nói vợ cả vu khống cô ta, không đi. Si cũng không chịu trả, cô ta bảo Abu ra ngoài, làm việc kiếm tiền, đủ tiền rồi trả cho cô. Abu nói mình sẽ không ra ngoài làm nữa, cô thích đi thì đi, dù sao tôi không có tiền. Si không đồng ý, cô ta nói vợ cả ở lại, chỉ làm phiền cuộc sống của họ. Vợ cả nói, nếu thấy tôi làm phiền, thì đưa tiền cho tôi ngay, nhận tiền là tôi đi liền. Si nói tiền của cô ta đã hết sạch, đã dùng để trả nợ thay Abu. Con gái cả mừng rỡ hẳn lên, vì người quay phim mang đồ ăn vặt tới, còn nói đã tới nhà chủ nhà kiểm tra, nhưng trong nhà không có ai, bảo vợ cả tạm thời đừng rời đi, Si có thể không phải con chủ nhà. Vợ cả nói mình cũng đang nghi ngờ, đợi làm rõ rồi tính, sau đó mở đồ ăn vặt ra, đưa cho bọn trẻ ăn, rồi cầm phần còn lại vào trong nhà. Abu hỏi cầm cái gì, vợ cả không thèm trả lời, trực tiếp bỏ đồ vào tủ lạnh. Abu thì lười biếng, ra phòng khách nằm dài nghỉ ngơi. Si cũng đi ra, thấy vợ cả bỏ đồ vào tủ lạnh, liền quay sang nói với Abu, bảo anh ta đuổi vợ cả đi, nói xong lại bỏ đi. Abu nằm dưới đất đuổi vợ cả, nói vợ cả như kẻ ăn vạ, tại sao cứ lì lợm không đi. Vợ cả nói căn nhà này do mình thuê, chính Abu chiếm chỗ ở đây, nếu Abu muốn ở lại thì ra ngoài kiếm tiền đưa cho tôi, đừng ngày nào cũng ngủ lười. Abu nói vợ cả gây chuyện vô lý, nhà là của Si, không cho anh ngủ ở đây thì anh vào trong phòng ngủ. Vợ cả thấy Si cầm quần áo đi ra, cũng đi theo. Si ném quần áo vợ cả định giặt xuống đất, nói đồ trong nhà đều là của cô ta, không cho vợ cả dùng. Vợ cả giằng co với cô ta, nói cô ta không phải con chủ nhà. Si nói mình chính là con chủ nhà.